Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Đêm khuya cùng một tòa nhà 404 em bé khóc không ngừng. Nhóm WeChat cũng sắp nổ tung rồi. Lát nữa 404 chủ nhân gửi tin nhắn lập tức bóp cổ chốt. Hứa sẽ không làm phiền mọi người. Sau khi 404 gửi tin nhắn này, cả nhóm im lặng. Bởi vì điều kỳ lạ là tiếng khóc của em bé sắp kết thúc. Vài phút nữa, trong nhóm xuất hiện mấy tin nhắn. Đừng có đùa vào nửa đêm. Vâng, dỗ trẻ em là được rồi, đừng giận. Hàng xóm, anh không sao chứ? Cần giúp đỡ không? 402 có vẻ hơi hoảng sợ, thật sự đột nhiên yên tĩnh lại. Tôi không nghe thấy gì cả. Thật sự sẽ không xảy ra chuyện gì sao? Tại sao trẻ không khóc? Nói xong câu này ở 402, mọi người lại im lặng. Tôi cũng hoàn hồn, bởi vì tôi sống cùng tầng với 404. Trong ấn tượng hạn chế của tôi nhớ 404 sống trong một gia đình 3 người kỳ lạ. Nam chủ nhân là một người đàn ông trung thực cao gầy, bà chủ chưa từng thấy. Có thể là tôi chỉ đi làm, cô ấy bận chăm sóc bọn trẻ, bị mắc kẹt ở nhà. Một gia đình kỳ lạ, một ông chủ kỳ lạ. Vì vậy, hãy nghĩ về nó, hắn thực sự có thể làm những việc cực đoan. Nhưng may mắn là, chuyện là báo động giả. Bởi vì 504 một tin nhắn khác được gửi đi ngay lập tức. Đừng làm chúng tôi sợ ngủ. Nếu bạn không giải thích, tôi sẽ gọi cảnh sát. 404 một tin nhắn vừa xuất hiện. Mẹ của đứa trẻ thức dậy cho con bú để ngủ. Tôi thở phào nhẹ nhõm. Nhưng điều kỳ lạ là, trong nhóm không có ai cầm súng. Có lẽ mọi người đều bị sốc. Tôi đang định đặt điện thoại xuống và tiếp tục ngủ. Không ngờ nhóm kia lại bật lên tin nhắn. Mở ra xem, một thời gian trước khi chúng tôi mới chuyển đến. Nhóm WeChat mua đồ nội thất theo nhóm. 404 không có trong nhóm. Nói chuyện vẫn là 504. Cô có phát hiện ra không? 404 không đúng. 402 trả lời ngay lập tức ở đâu? Không đúng. 504 gửi mấy tin nhắn, phía trước khóc nửa tiếng. Mẹ của đứa trẻ không cho con bú. Ngoài ra, trẻ em không phải là người lớn. Tiếng khóc từ mạnh đến yếu. Ăn sữa sẽ khóc mấy lần, sẽ không dừng lại đột ngột. Tôi nghĩ có gì đó không ổn. Sau câu hỏi 504, 402 cũng lập tức trả lời, đừng nghĩ lung tung. Người ta thật sự có thể bóp cổ con sao? Lúc này 601 cũng lên tiếng, thật sự rất khó nói. Mấy ngày trước nhìn thấy 404 nam chủ nhân rớt một con mèo. 402 có vẻ bị sốc, đừng làm tôi sợ nữa. 302 lập tức phản bác rớt mèo có chuyện gì vậy? Rớt mèo sẽ rớt người không? Và đó là con anh ta. 601 lập tức gửi một vài tin nhắn giải thích trước tiên. Tôi không có ý đó. Ý tôi là anh ta bạo lực. Thứ hai, quan hệ của anh ta với vợ có vẻ không tốt lắm. Tôi chưa thấy họ đi chơi cùng nhau. Cuối cùng mọi người đều ở đây. Các anh có thấy vợ anh ta không? Tôi cũng đã suy nghĩ kỹ rồi. Ngay cả khi là hàng xóm trên cùng một tầng, tôi cũng chưa gặp vợ anh ta. Những người còn thức trong nhóm đều nói chưa từng thấy qua. Tất cả đều nói thật sự rất kỳ lạ. Cuối cùng vẫn là 302 nói nếu không chúng ta báo cảnh sát đi. Nhưng lúc này, 504 hỏi lại một câu như vậy. Không có bằng chứng thì báo cảnh sát là lãng phí nguồn lực công cộng sao? Khi họ đều do dự. 402 lại nói sao có thể phức tạp như vậy? Họ sống ngay bên cạnh tôi đi hỏi thì xong rồi. 504 nói ngay cũng được. Vậy bạn chú ý một chút, xem anh ta thế nào. Nhìn thấy ở đây tôi có tinh thần hơn. Ngủ là không thể. Tôi lăn người ra khỏi giường. Sau đó dán lên cửa nghe. Tôi nghe thấy tiếng đóng cửa. Chắc là 402 rồi. Anh ấy rất lịch sự, không bấm chuông cửa, chỉ nhẹ nhàng gõ cửa. Rồi một chuyện lạ xảy ra. Không có cuộc đối thoại nào giữa họ. Tôi không nghe thấy 404 mở cửa. Nhưng tôi nghe rõ, đến tiếng đóng cửa rồi. Tôi không hiểu, chuyện này kết thúc rồi. Là bởi vì họ nói quá nhỏ, tôi không nghe thấy. Hay là vì những lý do khác. Lúc này trong nhóm lại có tin tức. Không có gì xảy ra ở nhà anh ta, chúng ta nghĩ nhiều rồi, ngủ đi. Tôi nhìn chằm chằm vào màn hình điện thoại. Tôi tuyệt đối không nghe thấy tiếng 402 về nhà đóng cửa. Khi anh ấy ra ngoài, hắn rõ ràng đã đóng cửa. Sao anh ta không mở cửa khi về nhà? Chẳng lẽ anh ta vào 404? Tôi ngạc nhiên khi nghĩ đến điều đó. Trong nhóm 601 302 đều nói không sao ngủ. Chỉ có 504 không nói chuyện. Sau đó tôi phát hiện ra anh ta đã gửi cho tôi một tin nhắn. Em ơi, chắc chắn em không ngủ. Tin tức trong nhóm đều nhìn thấy rồi. Tôi sửng sốt một chút, trả lại tin nhắn cho anh ta xem hết rồi. Không phải là kết thúc rồi sao?
Tôi không dám nói với anh ta những gì tôi vừa nghe. Tôi quan tâm anh ta hơn. Tại sao bạn lại gửi tin nhắn riêng cho tôi? 504 nói thẳng với tôi, bạn ơi, cậu không thấy có gì không ổn sao? Tất nhiên tôi cảm thấy có gì đó không ổn, nhưng tôi vẫn không dám dễ dàng nói với anh ta, để tránh sinh ra nhiều chuyện ngoài lề, cho nên chỉ là trả lời có vấn đề gì thôi. Tin nhắn của anh ấy trả lời rất nhanh, rõ ràng tinh thần cũng rất căng thẳng. Tôi nghĩ tin nhắn cuối cùng anh ấy trả lời không đúng. Bạn có để ý không? Anh ấy thường có sở thích đánh máy. Vâng, tin tức về 402 trước đây. Gần như mỗi câu nói đều sẽ cho một câu nói nhẹ nhàng, nhưng lần này thì không. Trông nghiêm túc hơn nhiều. Điều đó có nghĩa là tôi không dám nghĩ về nó nữa. Tiếp tục trả lời 504 trên điện thoại di động. Có phải là chữ anh đó không? Anh nghĩ sao? Tin nhắn cuối cùng không phải là anh ta tự gửi sao? Ngay lúc này, tôi đột nhiên nghe thấy một tiếng động nhỏ ngoài cửa. Tôi không thể không đến gần mắt mèo. Cái nhìn đó làm tôi sợ tè ra. Bởi vì ngoài cửa, khuôn mặt kỳ lạ của nam chủ nhân 404 cũng ở đây. Tôi run lên vì sợ hãi trước mắt mèo. Nhưng tôi biết tôi không thể tạo ra bất kỳ tiếng động nào. Nếu không tôi sẽ bị lộ. Chúa biết anh ta đã làm gì với 402. Có trời mới biết hắn sẽ làm gì tôi. Nhưng may mắn là tôi chợt nghĩ, mắt mèo trên cánh cửa này là mắt mèo một chiều. Nghĩa là ngay cả khi hắn nhắm vào cái lỗ bên ngoài, hắn cũng không nhìn thấy tôi. Nghĩ đến đây, tôi chỉ thở phào nhẹ nhõm thôi. Nhưng tôi vẫn không hiểu chuyện gì đã xảy ra. Cho nên tôi dũng cảm lại thu vào mắt mèo. Nhưng một điều kỳ lạ lại xảy ra. Qua mắt mèo, tôi thấy bên ngoài không có ai. 404 người đàn ông đó đã biến mất rồi. Nhanh thế sao? Mặc dù mọi thứ dường như đã trở lại bình tĩnh, nhưng có gì đó không ổn. Nhưng lúc đó tôi sợ hãi, tạm thời không phản ứng. Tôi cầm điện thoại lên, nhìn thấy 504 trên màn hình và gửi thêm vài tin nhắn nữa. Phải, tôi không nghĩ vậy. Là tin nhắn của người thanh niên kia gửi từ 402, mà là do nam chủ nhân 404 gửi. Nhưng tôi không có cách nào chứng minh được. Nửa đêm thì phải làm sao đây? Nếu không tôi sẽ thử gọi số 402. Tôi nhanh chóng trả lời anh ta, đừng gọi cho anh ta. Anh vẫn chưa gọi phải không? Thành thật mà nói, lúc đó tôi lo lắng nhất cho bản thân mình. Nếu điện thoại của anh ấy đúng là trong tay người đàn ông 404. Vì vậy, 504 gọi, không phải chúng ta đã bị lộ sao? Đặc biệt là những gì vừa xảy ra, làm tôi cảm thấy người đàn ông 404 chắc hẳn đã nhận ra điều gì đó, sẽ nhìn trộm trước cửa nhà tôi. Chỉ là tôi không gửi bất kỳ tin nhắn nào trong nhóm, cũng không phát ra bất kỳ âm thanh nào, cho nên mới miễn cưỡng không để anh ta làm phiền tôi. Và một khi bị lộ, người gần anh ta nhất là tôi, xác suất lớn không may mắn cũng là tôi. Nhưng cũng may, 504 trả lời tin nhắn của tôi là không gọi. Sao vậy? Gọi điện thoại trực tiếp không thể xác định có phải là anh ta không. Ngoài ra, chắc chắn anh ấy vẫn chưa ngủ. Nhưng nếu không chắc chắn, tin nhắn cuối cùng có phải anh ta gửi không? Tôi không ngủ được. Tôi thở phào nhẹ nhõm. Không gọi điện thoại là được rồi. Tôi đã định gọi cảnh sát rồi. Nhưng để chùa Võ Lâm không gây rối, tôi quyết định nói với anh ấy những gì tôi vừa trải qua. Gõ mô tả mọi thứ tôi vừa gặp. Thật sự mất rất nhiều thời gian. Mà 504 sau khi xem xong trực tiếp bị sốc. Vậy thật khủng khiếp phải không? Tôi đã nói tin nhắn không phải do thanh niên 402 gửi. Tôi sẽ trả lời anh ta ngay lập tức. Tôi sẽ gọi cảnh sát. Đừng gọi số 402. Tốt nhất là để cảnh sát xử lý. Nhưng điều tôi không ngờ là 504 lại gửi một tin nhắn như vậy. Tôi đã báo cảnh sát rồi. Đừng chạy. Đừng chạy từ 402 đến 404 để hỏi về tình hình. Cảnh sát sẽ liên lạc với tôi khi họ đến. Nhớ đừng ra ngoài chờ tin nhắn của tôi. Sau đó cùng nhau giải thích với cảnh sát. Tôi trả lời có. Sau đó tôi có chút yên tâm. Bởi vì khi cảnh sát đến, mọi thứ sẽ ổn thôi. Nhưng tôi một lần hai lần nhấn mạnh không được ra ngoài. Cuối cùng cũng khiến tôi nhận ra một điều. Tôi đột nhiên hiểu ra tại sao tôi nghĩ có gì đó không ổn. Bởi vì tôi rõ ràng nghe thấy tiếng đóng cửa 404. Nhưng khi tôi nhìn vào mắt mèo, tôi nhìn thấy khuôn mặt của người đàn ông 404. Đóng cửa rồi, anh ta vẫn còn ở ngoài. Có nghĩa là anh ta chưa bao giờ về nhà. Phải không? Tôi ra ngoài ngay bây giờ. Nếu anh ta thực sự bạo lực, không phải tôi đã xong sao? Rõ ràng 504 cũng nghĩ đến điều này. Nhưng lúc đó đầu óc tôi quả rối loạn. Không nghi ngờ đến một điểm khác, 504 tại sao suy nghĩ lại rõ ràng như vậy? Tôi về phòng khách cũng không dám bật đèn. Chỉ có thể ngồi trên ghế sofa kiên nhẫn chờ đợi. Điện thoại liên tục sáng màn hình. Tôi cầm lên xem. Là 504.601 vừa rồi không ngủ 302 còn có tôi. Tôi cùng nhau kéo một nhóm nhỏ.
504 nói ra những nghi ngờ của mình. Nhất thời 601 và 302 cũng bị làm cho tỉnh táo. Hỏi về tình hình. 504 cũng là câu trả lời từng cái một và kể hết những gì xảy ra với tôi. Nhưng mục đích cuối cùng của hắn rõ ràng là câu cuối cùng. Tôi đã báo cảnh sát rồi, chờ cảnh sát đến xử lý là được rồi. Làm phiền mọi người vì nếu cảnh sát cần. Xin vui lòng hợp tác để mô tả những gì đã xảy ra tối nay. 601 và 302 đều nói không thành vấn đề. Rốt cuộc, nam chủ nhân 404 nói muốn rớt con trai mình. Đủ đáng sợ rồi. Thêm vào đó, anh em nhà 402 không biết kết thúc. Điều này không được làm rõ hoàn toàn. Chắc tối nay không ai ngủ ngon đâu. Khoảng nửa tiếng nữa, cảnh sát cuối cùng cũng đến. Nhưng không phải trực tiếp đến tầng 4. Bởi vì người báo cảnh sát là 504. Cảnh sát cũng đi tìm hắn trước. 504 gửi tin nhắn trong nhóm nhỏ, cảnh sát đến rồi. Tôi đang mô tả tình hình cho anh ta. Lát nữa anh ta cũng có thể nói chuyện với bạn về 401. Tôi vội vàng trả lời không thành vấn đề. Chủ yếu là tìm hiểu xem chuyện gì đang xảy ra với 404. Còn có tình hình hiện tại của 402. Vài phút nữa trôi qua, 504 gửi tin nhắn nhé. Anh ta xuống tìm cô rồi, anh ấy bảo tôi không cần phải nói, vẫn chưa tìm ra. Quá nhiều người đi lại không tốt, ảnh hưởng đến những người khác đang ngủ. Nhìn thấy tin nhắn này, tôi nhanh chóng chạy đến lối vào. Nhìn vào mắt mèo. Đáng tiếc là tôi không nhìn thấy phòng 404. Chỉ có thể tiếp tục nghe âm thanh. Sau đó tôi nghe thấy tiếng thang máy mở và đóng. Và tiếng bước chân của giày da. Cảnh sát đang đến. Nhưng hình như chỉ có tiếng bước chân của một người. Cảnh sát dừng lại ở cổng số 404. Gõ cửa có thể là không nhận được phản hồi. Hắn gọi điện thoại. Nghe âm thanh hẳn là nói chuyện với đồng nghiệp. Giúp tôi sử dụng hệ thống đăng ký hộ gia đình của đồn cảnh sát. Kiểm tra điện thoại của chủ hộ 404 tòa nhà 10 khu phố nào đó. Sắp sử dụng rồi. Nhân tiện, kiểm tra xem 402 cũng có thể sử dụng được. Gửi cho tôi ngay lập tức. Sau vài chục giây, hắn lại tiếp tục nói chuyện với điện thoại. Xin hỏi bạn là chủ hộ 404 phải không? Chúng tôi nhận được báo động, nói nhà bạn có hiện tượng phiền toái tiếng ồn. Xin hỏi bạn có ở nhà không? Bây giờ tôi đang ở trước cửa nhà bạn. Đứa bé bị ốm. Thì ra là vậy. Bên này không có gì. Tôi sẽ liên lạc với người báo cảnh sát. Các cậu làm trước đi. Cúp điện thoại đi. Hắn gọi một cuộc điện thoại khác. Chỉ là lần này âm thanh nhỏ hơn. Tôi cũng không nghe rõ anh ta đang nói gì. Sau đó tiếng bước chân lại bắt đầu vang lên. Nghe âm thanh càng ngày càng gần. Hắn đang đi về hướng nhà tôi. Tôi không mở cửa sớm, mà là chờ xem. Sau đó hắn quả nhiên gõ cửa. Tôi nhìn qua mắt mèo. Phát hiện đối phương thực sự là cảnh sát mặc đồng phục cảnh sát. Nhưng mũ S rất thấp. Có người mở cửa ngay. Tôi trả lời. Đang chuẩn bị mở khóa ngược. Nhưng một điều kỳ lạ lại xảy ra. Cảnh sát này thậm chí nói với tôi qua cửa không mở cũng không thành vấn đề. Hơn nửa đêm, để không làm bạn sợ hãi, tôi chỉ nói vài lời. 505 hộ gia đình nói, cô cũng thắc mắc về những gì 404 người thuê nhà đã làm tối nay. Tôi vừa hỏi rõ rồi. Còn anh ấy khóc rất nhiều là vì bị ốm. Hiện tại một nhà 3 người cũng đang ở bệnh viện. Tin nhắn trên WeChat hoàn toàn là lời tức giận. Xin đừng lo lắng quá nhiều. Hóa ra là đứa trẻ bị bệnh sao? Nhưng cũng không đúng. Bởi vì 404, chủ nhân đã gửi lời đe dọa đó. Sau WeChat, còn anh ấy sẽ không khóc nữa. Và sau đó tôi nhìn thấy anh ta trong mắt mèo. Điều này giải thích thế nào? Có nghĩa là anh ta chắc chắn không đến bệnh viện. Còn anh ấy cũng không phải vì đi chơi. Chúng tôi không thể nghe thấy tiếng khóc. Cũng có thể là thật sự bị hắn bóp cổ đến chết. Nếu như vậy, còn 402 người thì sao? Tôi không biết. Cho nên tôi cũng rất cảnh giác. Vì cảnh sát cho phép tôi không mở cửa. Tôi cũng thật sự không mở cửa, mà là hỏi qua cửa. Còn 402 hộ gia đình thì sao? Chắc là anh ta đi tìm 404 để tìm hiểu tình hình rồi. Sau đó không về nhà. Giọng nói của cảnh sát rất chắc chắn. Tôi vừa gọi điện thoại cho anh ấy.
Anh ấy đang ngủ nửa tỉnh nửa mê. An toàn cá nhân của anh ta đã được xác nhận. Bởi vì đêm khuya, tôi cũng không để anh ta ra ngoài. Khoảnh khắc đó, tôi nghi ngờ về trí nhớ của mình. 402 về nhà khi nào? Lúc đó rõ ràng tôi không nghe thấy gì cả. Cảnh sát bên ngoài tiếp tục nói chuyện. Ngoài ra, tôi là cảnh sát phụ trách khu vực này. Nếu còn gì nữa, gọi trực tiếp điện thoại di động văn phòng của tôi là được rồi. Đừng quay số 110, chuyển tiếp tốn nhiều thời gian hơn. Số của tôi đã được đưa cho 504 hộ gia đình rồi. Anh ấy nói sẽ gửi cho bạn. Chuyện tối nay kết thúc ở đây đi. Được. Mặc dù tôi đã đồng ý bằng lời nói như vậy, nhưng khoảnh khắc đó, tôi nghi ngờ viên cảnh sát này. Tại sao tôi không gọi 110? Nhưng khoảnh khắc tiếp theo, tôi đã thay đổi hoàn toàn suy nghĩ của mình. Vì nghi ngờ, tôi tiếp tục nhìn qua mắt mèo. Tôi thấy cảnh sát quay đi. Nhưng ngay sau đó, khuôn mặt kỳ lạ đó lập tức lại dán lên mắt mèo. Là 404 nam chủ nhân. Tôi sợ đến mức nghẹt thở. Trực tiếp chân mềm rồi. Chuyện gì vậy? Trước cửa nhà tôi chỉ có một khoảng trống. Tại sao cảnh sát không thể tìm thấy anh ta? Tôi dũng cảm lại gần mắt mèo. Cảnh tượng bên ngoài càng thêm kỳ lạ. Hơn nữa còn là một loại quỷ dị tôi hoàn toàn không hiểu. Cảnh sát đang chờ thang máy. Nhưng người chủ nam 404 lại run rẩy đi tới phía sau hắn. Nhìn chằm chằm vào anh ta. Cảnh sát này, hắn không để ý. Tôi đã bị sốc. Cái quái gì vậy? Rồi cửa thang máy mở ra. Cảnh sát đi vào, quay lại và nhấn nút thang máy. Lúc này hắn chắc là đối diện với mặt nam chủ nhân 404. Nhưng hắn lại không có phản ứng gì. Vẫn bình tĩnh để thang máy đóng cửa lại. Như thể hắn không nhìn thấy ai cả. Bị mắc kẹt ở cửa thang máy, hắn bỏ đi như vậy. Tôi há mồm. Mà lúc đó 404 nam chủ nhân chậm rãi quay đầu lại. Hắn lại nhìn về phía tôi. Tôi run lên vì sợ hãi. Lập tức quay người chạy về phòng. Nhảy lên giường và run rẩy. Tôi mới hiểu. Hóa ra người có vấn đề không phải là cảnh sát, mà là 404 nam chủ nhân. Nhìn kìa. Cảnh sát cũng bị giữ trong bóng tối. Bởi vì anh ta hoàn toàn không nhìn thấy người đàn ông 404. Thật sự hoàn toàn không nhìn thấy. Là bởi vì nam chủ nhân 404 không phải là người sao? Hay là có vấn đề? Không phải tôi. Chẳng lẽ chỉ có mình tôi có thể nhìn thấy hắn sao? Càng nghĩ về nó, đầu óc tôi càng bối rối. Và trong khi tôi trải qua những điều này, trong nhóm điện thoại di động cũng nhảy rất nhiều tin nhắn. Để chuyển hướng sự chú ý, tôi vội vàng mở ra xem. 504 đã nói với mọi người về kết quả điều tra của cảnh sát. Và cũng gửi số điện thoại di động của anh ấy trong nhóm. 302 đặt câu hỏi tại sao phải gọi điện thoại di động của cảnh sát. Nhưng 504 đưa ra lời giải thích hoàn hảo. Tôi cũng đã hỏi anh ta, ý anh ta là điện thoại 110 là trung tâm chỉ huy. Gọi rồi còn phải điều chỉnh anh ta cần thời gian. Nhưng gọi điện thoại văn phòng của anh ta, anh ấy có thể đến đây ngay lập tức để xử lý. Anh ta cũng không cần phải báo cáo với 110. Là đôi bên cùng có lợi. Một lời giải thích như vậy, tôi hoàn toàn hiểu. Cảnh sát không có vấn đề gì. Có vấn đề là 404 nam chủ nhân. Từ đầu đến cuối đều là vấn đề của hắn. Gửi từ WeChat của anh ấy, thông tin muốn bóp của con trai mình bắt đầu. Nó báo trước tất cả những điều này. 504 để mọi người có thể ngủ. Có nghĩa là chuyện này kết thúc ở đây rồi. Nhưng tôi cảm thấy chắc chắn còn lâu mới kết thúc. Tôi cũng không muốn ở một mình. Vì vậy, tôi gõ ngay lập tức hiện tượng kỳ lạ vừa nhìn thấy. Nói hết rồi. 3 người còn lại trong nhóm đều bị nổ tung. 504 liên tục hỏi phải không? Bạn có nhìn vào mắt Hoa không? Làm sao có thể cảnh sát không nhìn thấy anh ta? 302 cũng bày tỏ sự sốc. Bạn có uống thuốc gì không? Những gì bạn nói ngày càng treo. Tôi đã bị cô làm sợ. Tôi cũng không thể giải thích rõ ràng, chỉ có thể hứa với họ. Trạng thái tinh thần của tôi rất ổn định. Nhưng tôi thực sự không hiểu chuyện gì đã xảy ra.
Đột nhiên, 601, người luôn im lặng, cũng gửi tin nhắn riêng cho tôi rồi. Tôi nghĩ 302 có vấn đề. Bạn có cảm thấy? Tôi lại bị hỏi. 302 có vấn đề gì? Tôi không cảm thấy gì cả. 601 tiếp tục đi. Ban công của chúng tôi đều không có cửa sổ gió. Nó có thể leo lên và xuống từng lớp một. Cô biết không? Phải, anh ta nói đúng. Nhưng tôi vẫn không hiểu. Có liên quan gì đến 302? 601 tiếp tục nói 302 và 402 vẫn không đối phó được. Có thể bạn không biết, hai người họ vì vấn đề cách âm sàn nhà, tranh cãi mấy lần rồi. Vì vậy, tôi đã nghĩ. Trước đó, cô đã nghe thấy tiếng anh chàng 402 gõ cửa 404. Điều đó, có thể nào người đó hoàn toàn không phải là chàng trai của 402 không? Không thể không nói. Não của 601 rất lớn. Nhưng cũng có lý do. Tôi cũng là phía sau mới biết. Tại sao anh ta lại nói những lời như vậy? Ngoài ra, tôi hoàn toàn không biết. Hai hộ 302 và 402 còn có ân oán như vậy. Lúc đó tôi cũng không hiểu rõ tình hình. Chỉ trả lời một câu không phải là 402 chàng trai. Có thể là 302 không? Không ngờ câu trả lời của 601 lại khẳng định như vậy. 302 sau khi gõ cửa xong thì chạy xuống lầu. Cho nên hắn cũng không cần quay lại 402 phải không? Tôi lại bị sốc. Đây đúng là một ý tưởng mở mang đầu óc. Ý bạn là 302 leo lên 402 từ ban công. Sau đó 601 có nghĩa là tôi cũng chỉ là đoán mà thôi. Tại sao bạn lại nhìn thấy chủ nhà 404? Tôi không rõ, nhưng chuyện phía trước. Nếu đúng như tôi đoán thì có thể 302 đã rớt trước 402 rồi. Đoạn văn này làm cả người tôi lạnh hết rồi. Tại sao 601 lại đột nhiên có ý nghĩ đáng sợ như vậy? Giết người cho dù là cãi nhau cũng không đến mức giết người đâu. Đối với 302, chúng tôi đột nhiên thêm một nhóm nhỏ nữa. Nhóm là 601. Đương nhiên là loại trừ 302. Chỉ có tôi và 504. Tôi vẫn còn trong hỗn loạn. Hai người họ đã nói chuyện không ngớt rồi. Gọi cảnh sát chắc chắn không được. Cảnh sát vừa đi. Gọi cảnh sát. Có lẽ tối nay phải đến đồn cảnh sát báo cáo rồi. Nhưng bỏ qua cũng không được. Nếu có gì lạ xảy ra, có lẽ mọi người sẽ gặp nguy hiểm. Họ nói đi nói lại. Tổng kết 2 điểm chính, một là 404 nam chủ nhân. Người này chắc chắn có vấn đề. Có lẽ anh ta đã rớt hết gia đình mình. Đó là lý do tại sao em bé ở trong khoảnh khắc đó hoàn toàn không còn tiếng khóc nữa. Và anh ta trả lời điện thoại của cảnh sát. Rất có thể người đó vẫn còn ở nhà, đang diễn. Hai là 402. Rất có thể anh ta giống như 601 nói, đã bị rớt rồi. Nếu không sẽ không giống như đổi một người khác. Chỉ là 302 hay 404 đã rớt anh ta thôi. Điều này không dễ đoán. Chỉ cần có một chút manh mối, vậy chúng ta có thể gọi cảnh sát. Vấn đề là tìm manh mối nhỏ này ở đâu. 601 lại đưa ra đề nghị như vậy. 401 anh ơi, nếu không anh đi gõ cửa phòng 402. Chỉ cần nghe xem bên trong có phản hồi không là được rồi. Nếu không, điều đó có nghĩa là khi cảnh sát gọi cho anh ta, người trả lời điện thoại chắc chắn không phải là chính anh ta. Đồng thời, 504 không chỉ đồng ý với đề xuất này, thậm chí còn có kế hoạch cho chính mình. Bạn đi xác nhận tình hình của 402, tôi cũng tìm cách xác nhận tình hình trong phòng 404. Nếu người đàn ông 404 thực sự làm điều gì đó lớn lao, không thể nào không có dấu vết gì cả. Tôi định nhìn xuống từ ban công, xem có thể nhìn thấy gì không. 601 lập tức nhắc nhở không được chiếu sáng bằng ánh sáng, nếu không sẽ bị lộ. 504 đồng ý, tôi biết tôi sẽ cẩn thận. 401 còn bạn thì sao? Bạn có thể qua xem tình hình của 402 không? Thành thật mà nói, tôi hơi do dự. Những hình ảnh kỳ lạ nhìn thấy trong mắt mèo đã làm tôi sợ rồi. Tôi không dám mở cánh cửa đó ra. Lỡ như 404 nam chủ nhân chờ ở cửa, vậy thì tôi không chết đâu. Và khi tôi do dự, tôi lại nhận được một tin nhắn riêng. Là 302, anh ta cũng không nói nhảm với tôi.
Nói trực tiếp với tôi, bạn có phát hiện ra không? 601 giống như đổi một người khác giống như 402. Tới đây, đầu óc tôi gần như không thể quay được nữa. 601 cáo buộc 302 có vấn đề, mà 302 lại trái tay nói 601 giống như đổi một người khác vậy. Tôi vội vàng trả lời anh ta nói gì. Anh tìm thấy gì? Thông tin của 302 cũng đến rất nhanh. Trước 601 nói rất logic. Sẽ mang theo trước. Thứ hai, những từ như vậy, nhưng sau hơn nửa tiếng im lặng, nói chuyện trở nên không có bất kỳ logic nào. Đó là sau khi cảnh sát đến. Thật vậy, lời nói của 302 tôi có cảm thông. Bởi vì vừa rồi 601 nghi ngờ những lời 302 nói. Thật sự không có nhiều thuyết phục. Hoàn toàn không giống như anh ta nghiêm khắc ban đầu. Vậy vấn đề đến rồi. Làm thế nào tôi có thể xác minh chúng? Ai nói là thật? Ai nói là giả? Ngay lúc này, 302 gửi thêm tin nhắn về cảnh sát. Tôi cũng phát hiện vấn đề rồi, bên bạn là một cảnh sát đến nhà phải không? Nhưng điều này là bất hợp pháp. Một mình cảnh sát không thể ra ngoài thi hành luật pháp. Họ phải có 2 người. Ngay cả khi có một cảnh sát phụ trợ. Cho nên tôi cũng muốn hỏi bạn. Cô chắc chỉ thấy một cảnh sát chứ? Đúng không? Tôi trả lời là có. Chỉ có một cảnh sát. Rất chắc chắn. 302 lại có trong tin nhắn. Nói chuyện chắc chắn có 7 tiếng gõ. Tôi phải gọi cảnh sát. Và không thể gọi số điện thoại di động đó. Tôi nghĩ có gì đó không ổn. Tôi gọi trực tiếp 110 đi. Sau đó tin nhắn của anh ta ngừng lại. Chắc là đang gọi 110 rồi. Tận dụng cơ hội này, tôi cũng nghiêm túc lặp đi lặp lại chuyện xảy ra tối nay. Tôi đột nhiên nhớ ra một chỗ không đúng. Đó là 504. Lúc đầu anh ta không đồng ý báo cảnh sát. Nhưng sau đó lại là hắn tự mình báo cảnh sát. Nếu cảnh sát đó có vấn đề, điều đó không có nghĩa là thực ra 504 cũng có vấn đề sao? Theo liên kết, lúc đầu kéo nhóm nhỏ cũng là 504. Sau khi anh ta kéo nhóm nhỏ đó, bắt đầu báo cảnh sát. Tiếp tục cho đến khi hắn gửi số di động của viên cảnh sát đó. Chẳng lẽ nhóm nhỏ đó là để không cho chúng tôi gọi 110 sao? Cảnh sát đến cửa không cho tôi mở cửa. Có lẽ cũng có thể nói qua rồi. Bởi vì hắn là giả. Qua cánh cửa có lẽ tôi không thể nhìn thấu anh ta. Nhưng nếu mở cửa và thành thật, có lẽ tôi nhìn thấu anh ta là giả. Khi tôi nghĩ về nó, trong lòng tôi đã nghiêng về phía tin tưởng 302 rồi. Rốt cuộc anh ta đã gọi cảnh sát. Hơn nữa còn là gọi 110. Nhưng tin nhắn tiếp theo của 302 khiến tôi lo lắng không thể chịu đựng được. Gọi xong 110 rồi, nhưng vì không thể nói ra lý do tốt để báo cảnh sát. Vì vậy, tổng đài nói, bảo cảnh sát tuần tra gần đó đến kiểm tra một chút. Có thể mất khoảng 20 đến 30 phút. Vấn đề là tổng đài viên nói, trước đây, không ai trong số họ nhận được bất kỳ báo cáo nào từ cộng đồng của chúng tôi. Cảnh sát nên đừng ra ngoài. Chỉ cần khóa đèn và cảnh sát. Tôi không biết chuyện gì đã xảy ra tối nay. Tôi chọn chờ. Nếu 302 không nói dối, phù hợp với những gì tôi đoán, 504 có vấn đề. Hắn chưa bao giờ báo cảnh sát đó cũng là giả. Thảo nào lúc đó mũ của anh ta ép rất thấp. Bởi vì phòng thang máy có camera giám sát, chắc là hắn không muốn bị chụp hình. Về phần chủ nhân nam 404 rốt cuộc chuyện gì đang xảy ra, mặc dù tôi cũng không hiểu, nhưng tất cả đều dính liền với nhau. Phải có lý do. Nhưng tất cả đều dựa trên tiền đề 302 không nói dối. Nếu hắn nói dối thì sao? Nếu anh ta đoán được tôi muốn kiểm tra tình hình của 402, cho nên đặc biệt nói với tôi những điều này, mục đích là để ngăn cản tôi. Bởi vì lúc này 601 và 504 lại ở trong nhóm nhỏ. Cho nên tôi đi qua 402 gõ cửa. Tôi nên làm gì đây? Sau khi suy nghĩ một lúc, tôi quyết định ở lại trong nhà. Ra ngoài quá nguy hiểm. Nhưng tôi đã cẩn thận. Trong nhóm nhỏ của tôi nói một câu tốt như vậy. Tôi sẽ gõ cửa. Chờ tin tức của tôi. Tất nhiên là tôi sẽ không ra ngoài. Nhưng tôi phát hiện
Trong nhóm nhỏ, sau khi tôi nói những lời này, rồi im lặng, tất cả họ đều lặng lẽ chờ phản hồi của tôi. Không phải. Tình hình thay đổi nhanh chóng. Chỉ mười mấy giây sau, tôi đột nhiên nghe thấy tiếng động bên kia ban công. Như tiếng bước chân. Nhưng làm sao có tiếng bước chân trên ban công? Tôi cẩn thận lắng nghe một lúc mới hiểu. Đó là tiếng giày dẫm lên tường. Tôi nhìn về phía ban công. Nhìn một lúc mới phát hiện. Trong bóng tối, có một sợi dây gai dầu không dễ phát hiện đang lắc lư. Lúc đó tôi hoảng sợ. Bởi vì tôi nhớ những gì 601 đã nói. Anh ấy nói tòa nhà của chúng tôi, ban công đều không có cửa sổ gió, có thể leo lên xuống. Vậy 601 xuống. Chỉ cần leo lên 2 tầng, không phải là ban công của tôi sao? Tôi lập tức chạy vào bếp, lấy ra một con dao làm bếp. Tôi đứng giữa ban công và phòng khách, cầm dao, nhưng chân lại không nhịn được đang run rẩy. Quả nhiên có người theo sợi dây thừng xuống rồi. Hắn mặc đồng phục, giống cảnh sát. Trang phục tôi hoàn toàn hiểu rồi. Có lẽ người này, người vừa giả làm cảnh sát. Tôi cầm dao, đang nghĩ xem có nên xông lên trước không. Nhưng người đó lại mạnh mẽ rơi xuống đất trên hàng rào bảo vệ. Khoảnh khắc đó, hắn cũng thấy tôi. Tôi có vũ khí trong tay, nhưng trong lòng vẫn sợ chớt. Chân đều mềm rồi. Nhưng một điều bất ngờ hơn đã xảy ra. Tên tội phạm này từ trên trời rơi xuống. Anh ấy giữ dây bằng cả hai tay, tư thế bất động, nhìn chằm chằm vào tôi. Hơn cảnh giác, trông anh ta sợ hơn. Đúng thế, hắn đang sợ. Vài giây sau, hắn phát ra một tiếng la hét. Đồng thời hai tay của hắn cũng đột nhiên rời tay. Cả người ngã ngửa không báo trước. Đối mặt với sự thay đổi đột ngột, tôi càng chớt lặng. Hắn nhìn chằm chằm vào tôi và thấy một bóng ma. Không, anh ấy không nhìn chằm chằm vào tôi, mà là phía sau tôi. Khoảnh khắc đó, tôi cũng cảm thấy lạnh sau lưng mình. Tôi chậm rãi quay đầu lại. Thật đấy, lần nữa nhìn thấy khuôn mặt kỳ lạ của nam chủ nhân 404. Khuôn mặt đáng sợ. Một loạt các kích thích khiến não tôi trống rỗng. Ngay lập tức liền ngất xỉu. Khi tỉnh lại, chuyện đã kết thúc rồi. Nhà tôi đèn sáng. Ngoài ra còn có vài cảnh sát nữa. Họ thấy tôi ổn rồi. Cô định ghi lại lời khai của tôi, đồng thời cũng nói cho tôi biết sự thật về chuyện tối nay. Thì ra tối nay, chúng ta có hai tên vô lại hung ác. Abby, họ nghe được chúng tôi ở đây là phòng chuyển về. Chúng ta đều là người giàu, cho nên dự định đến làm một trận lớn. Để che mắt, họ mặc đồng phục bảo vệ. Để người ta hạ thấp cảnh giác, họ leo lên từ bên ngoài căn hộ số 404. 204 và 304 đều không có người ở. Chúng đã biến mất. Nhưng 404 thì khác. Đó là mặc dù hơi đơn độc, nhưng một gia đình 3 người hạnh phúc. Sau khi tên cướp Baby vào trong nhà, giết tất cả mọi người bên trong, bao gồm cả trẻ sơ sinh dưới 1 tuổi. Nhưng gia đình 404 không giàu có. Hai tên cướp không tìm thấy gì có giá trị. Họ không muốn, lại leo lên 504. Đúng vậy, luôn cầm điện thoại di động của chủ nhân 504 để gửi tin nhắn. Thực ra là tội phạm, từ đầu đến cuối. Điều này cũng giải thích, ngay cả khi lúc đó một người khác đóng vai cảnh sát để điều tra, 504 cũng không xuất hiện. Đó là bởi vì chủ nhân thực sự của 504 đã chết từ lâu rồi. Sau khi giết 504, ban đầu hai tên tội phạm định chạy trốn. Nhưng tên cướp lại đột nhiên phát hiện điện thoại của anh ấy mất rồi. Đó là điện thoại cá nhân của hắn. Nếu bị cảnh sát tìm thấy, hắn hoàn toàn bị lộ. Đó là lý do tại sao họ bị mắc kẹt ở mức 504. Họ định bò trở lại 404 để tìm điện thoại di động. Nhưng lúc đó, 404 lại vang lên một tiếng khóc của em bé kỳ lạ. Âm thanh lớn,
đánh thức nhiều gia đình. Cả hai tên tội phạm đều bối rối, bởi vì họ xác nhận đã rớt chớt hoàn toàn đứa bé đó rồi. Tại sao nó lại khóc? Họ cũng không hiểu. Chỉ có thể cầm điện thoại 504 để quan sát tình hình trò chuyện nhóm. Đi một bước xem một bước. Sau, Tiêu Tử 402 tình nguyện đi 404 tìm hiểu tình hình. Mọi thứ bắt đầu vượt khỏi tầm kiểm soát của bọn tội phạm. Và chàng trai 402, thực ra anh ta đã vào 404. Bởi vì cuối cùng, cảnh sát cũng ở phòng 404, tìm thấy anh ta bất tỉnh. Về phần hắn làm sao vào được, không ai biết. Nhưng cũng chính là sự biến mất đột ngột của 402, làm cho hai tên tội phạm lúc đó càng thêm mê hoặc. Họ sợ chính mình, vụ sát hại gia đình 404 bị phát hiện. Cứ tưởng là cậu bé 402 đang làm trò gì đó. Vì vậy, ngoài việc tìm cách tìm điện thoại di động, còn phải tìm cách tìm ra cậu bé 402. Cho nên 504 mới tin tưởng tôi, ngay cả khi tôi không nói chuyện trong nhóm. Cho đến lúc đó, tên xã hội đen anh đóng vai cảnh sát không cho tôi mở cửa. Ngoại trừ sợ tôi đoán đối phương là hàng giả. Có một lý do khác. Bởi vì họ không biết cậu bé 402 có phải đang diễn cùng tôi không? Nếu có, một mình hắn đột nhập vào nhà tôi, có lẽ còn sẽ bị chúng tôi rớt. Và sau khi anh giả làm cảnh sát và nói chuyện với tôi, hai tên côn đồ trực tiếp rớt lên tầng 6, rớt cả cư dân của 601. Mục đích chỉ là để chiếm một vị trí tốt. Tôi sống ở 401.302. Đoán đúng, 601 của thật là đổi một người khác. Sau nhiều lần thử nghiệm, cuối cùng chọn để bọn tội phạm tiến từ ban công, cố gắng đưa tôi và cùng nhau rớt chớt cậu bé 402 đang trốn ở chỗ tôi. Nhưng thật không may, hắn bị 404 nam chủ nhân sợ hãi trực tiếp rơi lầu. Còn cánh tay thì sao? Anh ấy cũng rơi từ trên lầu xuống, bởi vì dây an toàn trên người hắn. Với bọn côn đồ anh, dây an toàn trên người được buộc lại với nhau. Hắn thậm chí còn đâm đầu vào hộp sọ của tên xã hội đen anh, đẩy nhanh cái chớt của hai người. Có thể nói là chớt có tội. Đây là đêm kỳ lạ này. Chuyện gì đã xảy ra? Điều duy nhất chúng ta không thể giải thích là chủ nhân của 404, hắn biến thành ma sao? Tất nhiên, trong báo cáo của cảnh sát, không thể ghi lại như vậy được. Nhưng ít nhất tôi biết, hắn không có ý làm hại tôi. Bởi vì tôi còn phát hiện ra một chút. Hắn lấy điện thoại của 402, gửi tin nhắn là nhà anh ta không có gì. Chúng ta lo lắng quá rồi, đi ngủ thôi. Tại sao anh ta lại làm vậy? Rõ ràng cả nhà ba người đều xảy ra chuyện, có chuyện lớn rồi. Thậm chí anh ấy có thể cho chúng tôi biết sự thật bằng thông tin. Hắn cũng không làm thế. Có thể là bởi vì hắn cũng cảm thấy bọn côn đồ quá nguy hiểm. Vì vậy, tha để chúng tôi ra ngoài. Anh ấy đã gặp bất hạnh rồi. Vì vậy, anh ấy muốn chúng tôi được an toàn. Hoàn văn cái tiếp theo còn tuyệt vời hơn.